Xin chào mọi người, mình là Sang. Hôm nay mình sẽ đưa các bạn khám phá những loài động vật có khả năng sinh tồn phi thường trong suối nước nóng và miếng núi lửa. Đây là những nơi nhiệt độ có thể lên tới hàng trăm độ C, nhưng vẫn tồn tại những sinh vật nhỏ bé vô cùng mạnh mẽ. Những loài này không chỉ sống sót mà còn phát triển mạnh ở nơi con người chỉ cần chạm vào đã bong rát. Hãy cùng mình tìm hiểu bí mật sinh tồn của cá, ruồi, tôm, cửa và vi khuẩn trong môi trường cực kỳ khắc nghiệt này nhé. Chúng ta sẽ bắt đầu hành trình khám phá với cá suối nước nóng, những sinh vật nhỏ bé nhưng mang trong mình sức mạnh phi thường, sống sót giữa dòng nước sôi sức mà ít loài nào có thể chịu đựng nổi. Đây thực sự là những chiến binh dũng cảm của tự nhiên, không chỉ tồn tại mà còn phát triển mạnh mẽ trong môi trường khắc nghiệt, nơi mà nhiệt độ và điều kiện sống luôn thử thách giới hạn của sự sống. Ở những nơi nhiệt độ nước có thể lên tới 40, 50 độ C, thậm chí đôi khi còn cao hơn, vẫn có những loài cá bơi lội tự do, không hề nao núng trước sức nóng mà nhiều loài khác phải tránh xa. Nổi tiếng nhất là cá ở suối nước nóng Yellowstone, Mỹ, nơi được xem là phòng thí nghiệm tự nhiên cho các nhà khoa học nghiên cứu về khả năng thích nghi của sinh vật với môi trường cực đoan. Những loài cá này đã tiến hóa cấu trúc cơ thể và hệ trao đổi chất một cách đặc biệt để thích nghi với nhiệt độ cao. Từ lớp vây cho đến các cơ quan nội tạng đều có sự thay đổi so với cá sống ở môi trường bình thường. Chúng sở hữu màng tế bào đặc biệt, giúp bảo vệ protein và enzyme khỏi bị biến tính dưới tác động của nhiệt độ, đồng thời duy trì hoạt động sống ổn định dù môi trường xung quanh luôn biến động. Nhịp tim và tốc độ trao đổi chất của cá cũng được điều chỉnh linh hoạt, giúp chúng thích nghi với sự thay đổi nhiệt độ đột ngột, từ đó duy trì năng lượng và sự sống. Cá tăng cường hấp thu oxy và đào thải độc tố nhanh hơn bình thường. Nhờ vậy mà các cơ quan nội tạng không bị tổn thương bởi môi trường giàu khí độc và thiếu oxy. Nhờ những cơ chế thích nghi này, chúng không bị luộc chín khi nước nóng lên, mà ngược lại, vẫn có thể sinh trưởng và phát triển bình thường. Thức ăn của chúng chủ yếu là vi khuẩn chịu nhiệt và tạo phát triển ở môi trường nóng, những nguồn dinh dưỡng mà chỉ có ở các suối nước nóng, tạo nên một chuỗi thức ăn độc đáo và khép kín. Khi nhiệt độ thay đổi, cá sẽ di chuyển đến vùng nước phù hợp để sinh sản hoặc tránh nóng, thể hiện khả năng cảm nhận môi trường cực kỳ nhạy bén và linh hoạt. Một số loài còn phát triển lớp nhảy đặc biệt trên da để ngăn mặt nước, bảo vệ khỏi độc tố và vi khuẩn có hại, đồng thời giúp cá di chuyển dễ dàng hơn trong môi trường nước nóng. Đặc biệt, quá trình sinh sản của cá suối nước nóng cũng là một kỳ tích. Chúng và cá con phải đối mặt với nhiệt độ cao ngay từ khi mới hình thành, nhưng nhờ di truyền và chọn lọc tự nhiên, chỉ những cá thể khỏe mạnh nhất mới sống sót và phát triển. Bên ngoài chúng trông như cá thường, nhưng bên trong là cả một hệ thống phòng thủ tinh vi, được xây dựng qua hàng triệu năm tiến hóa để chống chọi với môi trường khắc nghiệt. Khả năng thích nghi này không chỉ giúp cá tồn tại, mà còn duy trì cân bằng hệ sinh thái suối nước nóng, góp phần tạo nên sự đa dạng sinh học độc đáo cho khu vực này. Chúng là mật xích quan trọng, vận chuyển năng lượng từ vi sinh vật lên các cấp độ cao hơn, đóng vai trò không thể thay thế trong chuỗi thức ăn của suối nước nóng. Nhờ những loài cá này, các nhà khoa học có cơ hội nghiên cứu về giới hạn của sự sống, mở ra nhiều hướng đi mới trong sinh học, y học và cả công nghệ sinh học. Những phát hiện về cơ chế bảo vệ tế bào, enzyme và protein của cá suối nước nóng còn truyền cảm hứng cho các nghiên cứu về chống chịu nhiệt ở thực vật, động vật và thậm chí là ứng dụng trong công nghiệp. Nếu có dịp đến suối nước nóng, hãy quan sát kỹ, biết đâu bạn sẽ phát hiện ra những chú cá nhỏ bé nhưng đầy nghị lực này đang lặng lẽ bơi lội giữa làn nước sôi sục. Đó chính là minh chứng sống động cho sự kiên cường, sáng tạo và khả năng thích nghi tuyệt vời của tự nhiên, nơi sự sống luôn tìm ra cách để tồn tại và phát triển, dù ở bất kỳ điều kiện nào. Nếu nói về sinh vật chịu nhiệt giới nhất, chắc chắn không thể bỏ qua những sinh vật nhỏ bé nhưng phi thường đang sống dưới những điều kiện khắc nghiệt nhất trên trái đất. Trong số đó, vi khuẩn Thermus aquaticus là một cái tên nổi bật, luôn được nhắc đến đầu tiên khi nói về khả năng chịu nhiệt vượt trội. Loài vi khuẩn này có thể sống khỏe mạnh trong các suối nước nóng với nhiệt độ lên tới 70 độ C, thậm chí còn có thể chịu được mức nhiệt cao hơn mà hầu hết các sinh vật khác đều không thể tồn tại. Thermus aquaticus lần đầu tiên được phát hiện tại suối nước nóng nổi tiếng ở công viên quốc gia Yellowstone, Mỹ, nơi có những dòng nước sôi sức và cảnh quan địa nhiệt kỳ vị. Cơ thể của Thermus aquaticus chỉ là những tế bào nhỏ xíu, mật thường không thể nhìn thấy nhưng lại sở hữu sức mạnh sinh tồn đáng kinh ngạc. Protein và enzyme trong cơ thể chúng được thiết kế đặc biệt để chịu được nhiệt độ cực cao, không bị biến tính hay phá hủy như các protein thông thường. Chính nhờ đặc tính này, Thermus aquaticus đã trở thành nguồn cảm hứng lớn cho các nhà khoa học hiện đại, mở ra nhiều hướng nghiên cứu mới về sự thích nghi và tiến hóa của sinh vật. Đặc biệt, enzyme Taq polymerase được chiết xuất từ Thermus aquaticus đã trở thành chìa khóa cho kỹ thuật PCR, một phương pháp nhân bản DNA cực kỳ quan trọng trong y học, sinh học phân tử và nghiên cứu di truyền. Nếu không có Thermus aquaticus, chúng ta sẽ không thể thực hiện các xét nghiệm COVID-19 nhanh chóng, không thể xác định tội phạm qua ADN hay phát hiện các bệnh di truyền một cách chính xác như hiện nay. Đây thực sự là ví dụ điển hình cho việc một sinh vật nhỏ bé, tưởng chừng như vô hình, lại có thể thay đổi cả thế giới và góp phần cứu sống hàng triệu người.
Không chỉ dừng lại ở đó, Thermus aquaticus còn giúp các nhà nghiên cứu hiểu rõ hơn về cấu trúc protein, cách các enzyme hoạt động ở nhiệt độ cao và sự thích nghi phi thường của tế bào trước môi trường khắc nghiệt. Những phát hiện này đã mở ra hy vọng phát triển các ứng dụng mới trong công nghệ sinh học, y học, thậm chí là trong công nghiệp thực phẩm và môi trường. Nhờ enzyme chịu nhiệt từ Thermus aquaticus, các quy trình sản xuất dược phẩm, xét nghiệm di truyền và nghiên cứu khoa học đều trở nên nhanh chóng, chính xác và hiệu quả hơn bao giờ hết. Loài vi khuẩn này không chỉ sống sót mà còn phát triển mạnh mẽ ở môi trường nước sôi, nơi mà sự sống tưởng chừng như không thể tồn tại. Hình ảnh những đám mây vi khuẩn màu vàng, cam, xanh lá trên các tảng đá ven suối nước nóng chính là nơi Thermus aquaticus và các loài vi khuẩn chịu nhiệt khác cư trú, tạo nên một hệ sinh thái độc đáo và đa dạng. Mỗi màu sắc rực rỡ ấy đại diện cho một cộng đồng vi khuẩn khác nhau, cùng nhau tạo nên bức tranh thiên nhiên kỳ bí, vừa đẹp mắt vừa ẩn chứa nhiều bí ẩn khoa học. Thermus aquaticus không chỉ là một sinh vật nhỏ bé, mà còn là nhà khoa học nhí thầm lặng, góp phần giúp con người tiến xa hơn trên con đường khám phá tri thức. Dưới làn nước sôi kia, hàng tỷ vi khuẩn Thermus aquaticus vẫn đang âm thầm làm nên điều kỳ diệu cho khoa học và nhân loại, nhắc nhở chúng ta rằng đôi khi, những điều vĩ đại nhất lại đến từ những sinh vật nhỏ bé nhất trên hành tinh này. Ngoài cá và vi khuẩn, tôm suối nước nóng là một trong những sinh vật khiến mình ấn tượng nhất khi khám phá hệ sinh thái đặc biệt này. Chúng không chỉ tồn tại mà còn phát triển mạnh mẽ ở nơi mà hầu hết các loài khác đều phải bó tay. Những chú tôm nhỏ bé này sinh sống trong các dòng suối nước nóng với nhiệt độ dao động từ 30 đến 50 độ C, thậm chí có nơi lên tới gần 60 độ. Đối với phần lớn các loài tôm khác, đây là mức nhiệt tu thần, nhưng với tôm suối nước nóng, đó lại là môi trường lý tưởng để chúng phát triển. Bí quyết nằm ở lớp vỏ ngoài đặc biệt của chúng. Lớp vỏ này không chỉ dày hơn mà còn có cấu trúc vĩ mô giúp ngăn cản nhiệt độ cao xâm nhập vào bên trong cơ thể. Nhờ đó, các cơ quan nội tạng của tôm luôn được bảo vệ an toàn, dù bên ngoài nước có nóng đến đâu. Ngoài ra, trên bề mặt vỗ tôm còn phủ một lớp chặt nhảy đặc biệt. Lớp nhảy này không chỉ giữ ấm, giúp tôm không bị mất nước trong môi trường nhiệt độ cao, mà còn đóng vai trò như một lá chắn sinh học, bảo vệ tôm khỏi sự tấn công của vi khuẩn, nằm mốc và các tác nhân gây bệnh khác vốn phát triển mạnh ở suối nước nóng. Không chỉ có lớp vỏ và chất nhảy, cấu trúc enzyme bên trong cơ thể tôm cũng được điều chỉnh đặc biệt. Các enzyme này có khả năng chịu nhiệt cao, không bị biến tính hay phân hủy khi gặp nhiệt độ lớn, giúp tôm duy trì các hoạt động sống bình thường. Đây là một trong những bí mật lớn nhất giúp tôm suối nước nóng tồn tại ở môi trường khắc nghiệt. Để thích nghi tốt hơn, tôm thường chọn các khe đá sâu hoặc những vùng nước mát hơn để nghỉ ngơi, tránh tiếp xúc trực tiếp với dòng nước nóng liên tục. Khi cần kiếm ăn, chúng lại bơi ra vùng nước nóng, nơi có nhiều thức ăn hơn. Sự linh hoạt này giúp tôm tiết kiệm năng lượng và giảm thiểu nguy cơ bị sốc nhiệt. Thức ăn của tôm suối nước nóng cũng rất đa dạng. Chúng ăn tao, vi khuẩn chịu nhiệt và cả xác động vật nhỏ khác bị nấu chín trong nước nóng. Nhờ vậy, tôm vừa tận dụng được nguồn dinh dưỡng dồi dào, vừa góp phần làm sạch môi trường suối. Một số loài tôm suối nước nóng còn sở hữu màu sắc vô cùng sặc sỡ, từ đỏ cẩm rực rỡ, xanh lục tươi mát, đen tím huyền bí. Những sắc màu này không chỉ giúp chúng chống lại tác động của ánh sáng mặt trời gay gắt và nhiệt độ cao, mà còn là kết quả của các sắc tố đặc biệt có khả năng hấp thụ hoặc phản xạ tia cực tím. Sự đa dạng về màu sắc còn giúp tôm ngụy trang hiệu quả giữa các tảng đá và rồng rêu nhiều màu sắc dưới suối, tránh được sự chú ý của các loài săn mới như cá hoặc chim nước. Nhờ đó, chúng có thể sinh tồn và phát triển ổn định qua nhiều thế hệ. Đặc biệt, tôm suối nước nóng còn có khả năng sinh sản trong môi trường khắc nghiệt. Chung của chúng được bao phủ bởi một lớp màng dày, giúp chống lại nhiệt độ cao và ngăn chặn vi khuẩn xâm nhập. Nhờ lớp bảo vệ này, chúng có thể phát triển an toàn cho đến khi nở thành tôm con. Khi chúng nở, tôm con cũng đã được trang bị sẵn những đặc điểm thích nghi di truyền từ bố mẹ, giúp chúng nhanh chóng hòa nhập vào môi trường nước nóng và tiếp tục vòng đời mạnh mẽ. Chính vì những đặc điểm thích nghi độc đáo này, tôm suối nước nóng đã trở thành đối tượng nghiên cứu hấp dẫn của các nhà khoa học. Họ phân tích gene và cấu trúc protein của tôm để tìm hiểu cơ chế chịu nhiệt, với hy vọng ứng dụng vào ngành thực phẩm, bảo quản sinh học, thậm chí là phát triển các loại enzyme công nghiệp chịu nhiệt cao. Hình ảnh những đàn tôm nhỏ bé bơi lội giữa dòng nước sôi sục, vượt qua mọi thử thách của thiên nhiên, là minh chứng sống động cho sức sống mãnh liệt và khả năng thích nghi phi thường của tự nhiên. Nếu có dịp ghé thăm các suối nước nóng, đừng quên quan sát thật kỹ dưới lòng suối. Biết đâu bạn sẽ bắt gặp những chú tôm kỳ diệu này đang lặng lẽ bơi lội, góp phần tạo nên sự đa dạng và kỳ thú cho hệ sinh thái nơi đây. Tôm suối nước nóng thực sự là ví dụ điển hình cho sự thích nghi, kiên trì và sáng tạo của sự sống, nhắc nhở chúng ta về khả năng vượt qua mọi giới hạn của tự nhiên. Tiếp theo là ruồi suối nước nóng, loài côn trùng duy nhất có thể sống trọn đời ở nơi nhiệt độ lên tới 55 độ C. Ruồi suối nước nóng thường xuất hiện ở bồ suối, nơi có lớp vi khuẩn và tạo phát triển mạnh.
Chúng để trùng trực tiếp lên các lớp này để ấu trùng có đủ thức ăn khi nổ ra. Ấu trùng ruồi có cơ thể mềm dẻo, chịu được nhiệt độ cao và môi trường axit nhẹ. Bí quyết sống sót của ruồi nằm ở lớp sáp đặc biệt phủ ngoài cơ thể, giúp giảm mất nước và cách ly nhiệt độ. Hệ thống hô hấp của chúng cũng được điều chỉnh để hấp thu oxy hiệu quả dù nước nóng bốc hơi liên tục. Ruồi trưởng thành có màu sắc tối, giúp ngụy trang giữa các lớp tao và vi khuẩn. Điều này giúp chúng tránh khỏi chim săn mối và hạn chế bị ánh nắng mặt trời thiêu đốt. Ruồi suối nước nóng còn phát triển enzyme đặc biệt để phân giải thức ăn ở nhiệt độ cao. Nhờ đó, chúng tận dụng tối đa nguồn dinh dưỡng từ tạo và vi khuẩn. Sự tồn tại của ruồi suối nước nóng chứng tỏ rằng ngay cả sinh vật nhỏ bé nhất cũng có thể thích nghi và phát triển ở nơi khắc nghiệt nhất. Nếu có cơ hội, hãy quan sát kỹ các bộ suối nước nóng, biết đâu bạn sẽ phát hiện ra những chú ruồi đặc biệt này. Tiếp tục hành trình, chúng ta gặp June Pompey, sinh vật sống ngay sát miệng phun thủy nhiệt dưới đáy biển nơi nhiệt độ lên tới 100 độ C và áp suất cực lớn. June Pompey cư trú ở các ống thủy nhiệt sâu hàng nghìn mét dưới đáy biển nơi dung nham nóng bỏng phun trào liên tục. Cơ thể chúng được bao bọc bởi lớp protein chịu nhiệt giúp chống lại sự nấu chín từ môi trường xung quanh. Cấu trúc tế bào đặc biệt giúp June chịu nhiệt chống axit và các hợp chất độc hại trong dòng nước phun ra từ miệng núi lửa dưới biển. June Pompey sống nhờ vào các vi khuẩn cộng sinh trong cơ thể sử dụng năng lượng từ hợp chất lưu huỳnh để tổng hợp chất dinh dưỡng. Khác với các loài giun khác, June Pompey có thể sinh sản và phát triển mạnh mẽ ngay trong lòng nhiệt độ cực cao. Chúng là nguồn thức ăn quan trọng cho nhiều loài sinh vật khác ở vùng biển sâu. Gene của June Pompey chứa nhiều đoạn mã hóa cho protein chịu nhiệt mở ra hy vọng nghiên cứu enzyme chịu nhiệt ứng dụng trong công nghiệp sinh học. Hình ảnh những rừng giun trắng xóa bám quanh miệng phun thủy nhiệt thực sự gây ấn tượng mạnh về sức sống mãnh liệt của tự nhiên. Dù ở tận cùng của bóng tối và cái nóng, sự sống vẫn tìm được cách tồn tại. Mỗi lần xem video về June Pompey, mình lại kinh ngạc về giới hạn của sự thích nghi. Đúng là không gì ngăn cản nổi ý chí sinh tồn của các loài sinh vật nhỏ bé này. June Pompey chính là biểu tượng cho sức mạnh không giới hạn của tự nhiên. Chúng ta sẽ chuyển sang một loài động vật kỳ lạ khác của Yeti.